trình tái điều tra nguồn gốc Covid-19 của các cơ quan tình báo Mỹ do Tổng thống Joe Biden khởi xướng đã có báo cáo đầu tiên vào cuối tuần qua. Từ đây, mồi lửa châm ngòi cho cuộc đấu khẩu không hồi kết giữa Mỹ và Trung Quốc đã bùng nổ. Truyền thông Trung Quốc tố Mỹ biến các cuộc điều tra nguồn gốc Covid-19 thành trò hề chính trị nhằm bôi nhọ Bắc Kinh. Không chỉ truyền thông mà chính quyền Bắc Kinh cũng đã chính thức lên tiếng. Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc lên án báo cáo nguồn gốc Covid-19 của Mỹ. Trở lại với những màn so kè quân sự, thị uy thế lực giữa các cường quốc như Mỹ, Trung, Nhật, với yếu tố xúc tác không đâu khác chính là hòn đảo Đài Loan. Trực thăng chiến đấu Trung Quốc liên tục thử phản ứng phòng vệ của Đài Loan trong bối cảnh Nhật Đài lần đầu đối thoại an ninh. Thậm chí, chiến hạm Mỹ đã vân bắc quanh eo biển hòn đảo vào cuối tuần qua. Riêng về phía Nhật Bản, để phòng thủ tốt hơn trên mặt trận biển, nước này đã ứng dụng công nghệ AI theo dõi tàu xâm phạm lãnh hải. Trong lúc đó, ở mặt trận trên không, Mỹ ra mắt điệp viên bầu trời có khả năng đánh bại radar lẫn hệ thống phòng không đối thủ. Trở lại với chảo lửa Nam Á, quân đội Mỹ chính thức xác nhận danh tính các binh sĩ thiệt mạng ở sân bay Kabul. Chuyên gia Trung Quốc vẫn tiếp tục nhân cơ hội công kích Mỹ khi khẳng định 20 năm của Mỹ ở Afghanistan đã tạo thành nam châm thu hút tổ chức cực đoan. Trong lúc đó, Malaysia tìm cách xác nhận tin 2 công dân bị Taliban bắt giữ vì đầu quân cho IS. Giữa bốn bề sóng gió, Taliban vẫn tập trung thành lập nội các mới khi Mỹ sắp kết thúc việc sơ tán. Những thông tin đáng chú ý khác, người Canada biểu tình kêu gọi hỗ trợ di tản nhiều người dân Afghanistan hơn. Pháp, Trung Đông hội đàm về mối đe dọa IS. Đặc phái viên Hàn Quốc sang Mỹ đàm phán về vấn đề Triều Tiên. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 30 tháng 8 ngay sau đây. Trong những ngày cuối tuần qua, hành trình điều tra về khởi nguồn đại dịch theo yêu cầu của Tổng thống Joe Biden đã trải qua hơn 90 ngày và đã có một báo cáo được công khai nhằm đánh dấu những kết quả đầu tiên vào hôm 27 tháng 8. FBNC cũng đã trích dẫn báo cáo này trong bản tin quốc tế sáng hôm qua rằng, dẫu còn nhiều bất đồng, nhưng ít nhất một cơ quan tình báo Mỹ tin là Covid-19 đã âm thầm lây lan vào tháng 11 năm 2019 và hình thành một cụm dịch ở Vũ Hán vào tháng 12 năm đó, trước khi bùng phát mạnh khắp thành phố 11 triệu dân. Trước màn châm ngòi của chính quyền Tổng thống Biden đã làm bùng nổ lại cuộc đấu khẩu không hồi kết giữa Mỹ và Trung Quốc. Bởi liền sau đó, một bài bình luận của tập đoàn truyền thông Trung Quốc CMG đăng tải hôm thứ Bảy 28 tháng 7 chỉ trích rằng báo cáo do các cơ quan tình báo Mỹ công bố về nguồn gốc của coronavirus chỉ là một trò hề chính trị nhằm bôi nhọ Trung Quốc. Reuters đã dẫn lại các đoạn trích từ bài phản pháo của CMG, nguyên văn như sau. Nhà Trắng đã có những tuyên bố vu khống khi cho rằng Bắc Kinh từ chối chia sẻ thông tin và cản trở các cuộc điều tra quốc tế về truy xuất nguồn gốc Covid-19. Đây là trò hề mới nhất của Mỹ nhằm chính trị hóa vấn đề truy xuất nguồn gốc đại dịch, bởi báo cáo này không có cơ sở khoa học hoặc độ tin cậy rõ ràng nào. Trên thực tế, mục đích của Hoa Kỳ là làm lây lan virus chính trị. Bản thân việc sử dụng các cơ quan tình báo để điều tra nguồn gốc dịch bệnh là bằng chứng chắc chắn rằng Hoa Kỳ đã chính trị hóa vấn đề. Bài phản bác của tập đoàn truyền thông Trung Quốc còn cho rằng Mỹ đang chơi chiêu vừa ăn cướp vừa la làng. Trong khi CMG cho rằng đối với vấn đề điều tra nguồn gốc virus, phía Trung Quốc đã thể hiện thái độ hợp tác trên tinh thần khoa học, chuyên nghiệp và trách nhiệm. CMG cũng nhắc lại bằng chứng là một nhóm chuyên gia của WHO đã 2 lần đến Trung Quốc để tiến hành nghiên cứu chung về điều tra nguồn gốc Covid-19. Trước đó, báo cáo nghiên cứu chung do WHO và Trung Quốc đưa ra tin rằng coronavirus rất khó rò rỉ từ phòng thí nghiệm ở Vũ Hán. Kết lại bài phản bác của mình, CMG cho rằng Hoa Kỳ đang cố sân khấu hóa vấn đề điều tra nguồn gốc Covid-19 là nhằm che đậy những nghi ngờ nhằm vào nước mình. Phía Trung Quốc đã đặt ra hàng loạt những nghi vấn về nguồn gốc đại dịch liên quan đến Viện Y học các bệnh truyền nhiễm của quân đội Hoa Kỳ ở Fort Detrick, cũng như cáo buộc Hoa Kỳ xóa dữ liệu của 171 bệnh nhân có các triệu chứng Covid-19 hoặc kết quả xét nghiệm dương tính ở Hoa Kỳ vào tháng 1 và tháng 2 năm 2020. Trước những cáo buộc này, Trung Quốc đã nhiều lần yêu cầu Mỹ phải mở cửa cho các cuộc điều tra công khai về nguồn gốc Covid-19. Tiếp nối những phẫn nộ của Trung Quốc sau khi cộng đồng tình báo Mỹ công khai báo cáo đầu tiên của mình về điều tra nguồn gốc Covid-19, đại diện chính quyền Bắc Kinh cũng đã lên tiếng. Cụ thể, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mã Triều Húc hôm thứ Bảy 28 tháng 8 đã lên án các nỗ lực chính trị hóa việc điều tra nguồn gốc đại dịch của Mỹ vì cho rằng các báo cáo không hề dựa trên cơ sở khoa học.
Mỹ đã cáo buộc Trung Quốc bất hợp tác trong vấn đề điều tra nguồn gốc virus, và đó là lời nói dối. Trung Quốc coi trọng và tích cực tham gia hợp tác với thái độ công khai và minh bạch để phục vụ nghiên cứu khoa học toàn cầu. Đầu năm nay, một nhóm chung gồm các chuyên gia quốc tế và Trung Quốc đã thực hiện một nghiên cứu kéo dài 28 ngày tại Trung Quốc và công bố báo cáo nghiên cứu chung giữa Trung Quốc và WHO. Hiện tại, câu trả lời cuối cùng cho hành trình tìm kiếm và tranh cãi về nguồn gốc COVID-19 giữa Mỹ và Trung Quốc được dự báo sẽ vẫn kéo dài và chưa thể ngã ngũ. Những ngày cuối tuần trước, mặt trận biển cũng được một phen dậy sóng khi hai tàu chiến Mỹ đi qua eo biển Đài Loan. POA cũng đã tổ chức những cuộc tập trận liên hoàn để đáp trả và dằn mặt tàu chiến Mỹ. Song song với đó, những chuyến bay mang theo thông điệp răn đe cũng áp sát vùng trời Đài Loan nối tiếp ngày qua ngày. Trong cùng thời điểm, Đài Loan và Nhật Bản lần đầu tổ chức các cuộc hội đàm chiến lược. Điều đáng chú ý, trong các cuộc áp sát mới nhất của Quân đội Nhân dân Giải phóng Trung Quốc POA, đã lần đầu tiên có sự xuất hiện của máy bay trực thăng quân sự. Phiên bản ra quân ngày thứ Sáu vào góc Tây Nam của ADIZ Đài Loan là trực thăng Z-8, phiên bản dựa trên nguyên mẫu của Pháp và một máy bay vận tải Thiểm Tây Y-8. Trước đó, vào thứ Năm ngày 26 tháng 8, Trung Quốc cũng cử đội hình song kiếm gồm máy bay trực thăng Harbin Z-9 và một máy bay vận tải Y-8 cũng bay vào ADIZ ở phía nam eo biển Đài Loan. Các nhà phân tích cho biết, những cuộc tấn công của các loại máy bay mới có thể là những nỗ lực để quan sát phản ứng của Đài Loan, lẫn thăm dò khả năng của hệ thống phòng thủ và khiến các lực lượng hoàng đảo thấm mệt vì chiêu thức tầm ăn dâu này. Theo Lưu Ly Shi, cựu giảng viên tại Học viện Hải quân Trung Quốc ở Cao Hùng cho biết, trực thăng Z-8 và Z-9 khác nhau về tính năng nhưng có mặt cắt radar tương tự nhau. Ông Lưu nói bằng cách triển khai một trong các phiên bản trực thăng và quan sát cách Đài Loan phản ứng, Bắc Kinh có thể thu thập thông tin tình báo về quy trình ứng phó của Đài Loan và mức độ hiểu biết của quân đội về các loại trực thăng Trung Quốc. Viện Nghiên cứu Phòng vệ và An ninh Hoàng đảo cho biết, Z-8 là một trong những máy bay trực thăng cỡ trung đến cỡ lớn của POA, có khả năng chống tàu ngầm, cảnh báo sớm trên không và vận chuyển quân. Đây là một chiến binh lý tưởng trong kịch bản đổ bộ tấn công bất ngờ của POA đối với hòn đảo Đài Loan. Trong khi Z-9 nổi tiếng với việc trang bị các loại vũ khí tấn công công nghệ cao như hai súng 23mm, các giá treo tên lửa, ngư lôi ET-52, tên lửa chống tăng HC-8 hoặc tên lửa không đối không TY-90 và có thể được trang bị một số hệ thống điện tử hàng không hiện đại. Ông Lưu Ly Shi còn nói thêm rằng Trung Quốc có thể triển khai nhiều loại trực thăng hơn để kiểm tra phản ứng của Đài Loan và làm mệt các phi công quân sự. Đồng thời nhấn mạnh cả khả năng Bắc Kinh sẽ bắt đầu gửi cả máy bay không người lái. Do vậy, đây là thời điểm mà hòn đảo cần phải đưa ra một biện pháp đối phó hoàn toàn chống lại sự tấn công bất ngờ của Trung Quốc. Về phía Nhật Bản, Cảnh sát biển Nhật Bản cho biết, vào năm tài chính tới, nước này sẽ bắt đầu thử nghiệm một hệ thống giám sát trên biển, ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI với khả năng tự phát hiện và theo dõi các tàu nước ngoài hoạt động gần lãnh hải nước này. Được biết, hệ thống tích hợp dựa trên AI sẽ cập nhật dữ liệu thu thập từ vệ tinh, sau đó phân tích thông tin điều hướng của các con tàu, gồm tốc độ, vị trí và hướng di chuyển. Từ đó phát hiện và dự đoán sớm các tàu có dấu hiệu hoạt động bất hợp pháp. Cảnh sát biển Nhật Bản cho biết, hệ thống này dự kiến sẽ có khả năng xử lý dữ liệu từ nhiều tàu cùng một lúc. Khi phát hiện tàu khả nghi, lực lượng bảo vệ bờ biển sẽ tiến hành điều tàu đến cảnh báo. Được biết, chính phủ Nhật Bản đang đầu tư vốn ban đầu 450 triệu yên, tương đương 4,1 triệu đô la Mỹ cho dự án này. Dự kiến hệ thống sẽ đi vào hoạt động vào năm tài chính 2024. Giới chức Nhật Bản hy vọng hệ thống mới sẽ giúp giảm bớt gánh nặng cho các hoạt động thực thi pháp luật trên biển trong bối cảnh hải phận nước này liên tục bị các tàu nước ngoài xâm phạm, nhất là các đội tàu Trung Quốc. Thời gian gần đây, Bắc Kinh đã thường xuyên cử các tàu tuần tra của mình ra vào vùng lãnh hải Nhật Bản, xung quanh quần đảo Senkaku ở biển Hoa Đông. Đây là các đảo nhỏ, không có người ở do Tokyo quản lý, nhưng Bắc Kinh không ngừng tuyên bố chủ quyền với tên gọi là điếu ngư. Cùng với đó, Nhật Bản cũng ghi nhận sự gia tăng tình trạng đánh bắt bất hợp pháp của các tàu thuyền Trung Quốc ở Yamato Bank, một ngư trường phong phú thuộc vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản ngoài bán đảo Noto. Tính từ đầu năm đến nay, lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản đã xử lý 148 trường hợp tàu thuyền Trung Quốc hoạt động hàng hải bất hợp pháp và ra lệnh chúng rời khỏi hải phận của nước này. Cuộc chạy đua công nghệ khí tài không bao giờ có thể thiếu được sự góp mặt của ông lớn Hoa Kỳ. Thông tin từ Earth Asia Times cho biết, quân đội Hoa Kỳ mới đây đã trình làng một loại máy bay gián điệp thế hệ mới nằm trong chương trình hệ thống khai thác và phát hiện độ chính xác cao HADES nhằm phát triển một loại máy bay có thể thay thế các máy bay dò thám Ghost cũ kỹ. Nói về Ghost, đây là một loại máy bay động cơ phản lực cánh quạt dựa trên Kinnair, máy bay cánh quạt thương mại phổ biến nhất thế giới, phục vụ dưới thời chiến tranh lạnh để cung cấp các chỉ
dẫn và cảnh báo chống lại kẻ thù ở cả châu Âu và Thái Bình Dương. Quân đội Hoa Kỳ được cho là đang phải đối mặt với các vấn đề về khả năng hoạt động cũng như bảo trì máy bay. Do vậy, việc cho ra đời một thế hệ chiến đấu cơ mới hoàn toàn là một ưu tiên quan trọng. Trở lại với tân binh điệp viên bầu trời, đây là mẫu máy bay do nhà thầu quốc phòng L3 Harris sản xuất. Đây là một loại máy bay do thám trên không, được trang bị hệ thống tác chiến điện tử, được gọi tên ADRES, cho phép quân đội Mỹ nâng cấp khả năng tình báo đường không, tác chiến điện tử cũng như khả năng trinh sát để chống lại các mối đe dọa từ Trung Quốc và Nga. Điệp viên ADRES có thể bay trên độ cao hơn 12.000 m trong thời gian 14 giờ. Nó có thể kích hoạt những lần khai hỏa chính xác tầm xa và do đó có thể chống lại các mối đe dọa sớm. Điều này có thể cho phép máy bay sống sót và đánh bại các ma trận phòng thủ, từ các radar nhạy cảm cho đến hệ thống phòng không tích hợp. Trở lại với chảo lửa Nam Á, sau khi các vụ nổ liên tiếp xảy ra ở sân bay Kabul gây rúng động, làm 13 quân nhân Mỹ thiệt mạng, Tổng thống Biden đã chính thức tiến hành một vụ tấn công bằng máy bay không người lái đáp trả và đã làm thiệt mạng 2 chỉ huy cấp cao của tổ chức cực đoan ISK ở Afghanistan. Trong lúc chờ đợi những đòn đáp trả tiếp theo, Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ hôm thứ Bảy 28 tháng 8 đã nén lại đau thương và chính thức công bố tên của các binh sĩ thiệt mạng trong vụ nổ hôm thứ Năm 26 tháng 8 tại sân bay ở thủ đô Kabul. Được biết, sự cố này đã gây chết người nhiều nhất cho các quân nhân Hoa Kỳ ở Afghanistan trong một thập kỷ. Cụ thể, 5 trong số 13 quân nhân Mỹ được xác định chỉ mới ở độ tuổi 20, trong đó có 2 nữ quân nhân là trung sĩ thủy quân lục chiến Nicole Gee, 23 tuổi ở Sacramento, California, và trung sĩ thủy quân lục chiến Gianni Rosario Picado, 25 tuổi ở Lawrence, Massachusetts. Vào thứ Bảy 27 tháng 8, một số người bị thương sau cuộc tấn công bên ngoài sân bay quốc tế Hamid Karzai đã được đưa đến Trung tâm Y tế khu vực Landstuhl LRMC, một bệnh viện quân sự của quân đội Hoa Kỳ ở Đức để được điều trị thêm. Việc rút quân và để lại một bức tranh đáng quan ngại ở Afghanistan đã khiến Mỹ bị cộng đồng quốc tế, mà đặc biệt là Trung Quốc tận dụng thời cơ hạ bệ. Theo Reuters, một chuyên gia về chính trị Ả Rập của Trung Quốc lại vừa cho biết, cuộc chiến kéo dài 20 năm do Mỹ phát động ở Afghanistan đã tạo không gian cho các nhóm khủng bố và cực đoan phát triển. Li Xiaoxian, Giám đốc Học viện Nghiên cứu Ả Rập Trung Quốc của Đại học Ninh Hạ cho biết, tình hình hiện nay ở Afghanistan là do Mỹ gây ra khi chưa tính toán kỹ lưỡng, bao gồm cả các lợi ích địa chính trị và sự phản đối từ các nước lớn khác. Mỹ đã phát động cuộc chiến ở Afghanistan sau vụ tấn công 11 tháng 9. Nếu chúng ta nhìn lại những gì đã xảy ra không chỉ ở Afghanistan mà còn ở Trung Đông trong 2 hoặc 3 thập kỷ gần đây, chúng ta có thể nhận thấy tình trạng hỗn loạn đó và sự hiện diện của phương Tây. Quân đội đã là một nam châm lớn đối với các phần tử cực đoan tôn giáo. Ông Lee cũng khẳng định Mỹ tiến vào Afghanistan với danh nghĩa chống khủng bố, nhưng trên thực tế họ đã chiến đấu chống lại lực lượng khủng bố Al-Qaeda chỉ trong 2 tháng tại nước này, và sau đó họ chuyển sự chú ý sang Iraq. Họ có những mục tiêu khác, chẳng hạn như duy trì sự thuận lợi về mặt địa chính trị bằng cách chiếm giữ vùng đất trung tâm của lục địa Á-Âu để họ có thể thực hiện chiến lược kiềm chế các cường quốc khác một cách công khai. Vị chuyên gia Trung Quốc còn tố cáo trong 20 năm qua, Mỹ thậm chí còn chấp nhận sự phát triển của các nhóm khủng bố ở Afghanistan để giúp nước này chống lại các phe phái vũ trang khác. Số lượng các tổ chức cực đoan ở Afghanistan hiện nay đã tăng lên hơn 20 từ dưới 10 vào năm 2001. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, Malaysia đang tìm kiếm sự giúp đỡ từ các cơ quan an ninh nước ngoài để xác nhận các báo cáo rằng 2 trong số các công dân nước này đã bị Taliban bắt giữ ở Afghanistan vì cáo buộc chiến đấu trong hàng ngũ của tổ chức khủng bố ISK tại Afghanistan. Tổng thanh tra cảnh sát Akrin Sani Abdullah Sani cho biết các nhà chức trách hiện không có thông tin về sự tham gia của bất kỳ người Malaysia nào trong tổ chức IS và đang tiến hành làm rõ. Trước đó, ấn phẩm The Times của Anh hôm thứ Bảy 28 tháng 8 cũng đã dẫn lời một quan chức Taliban đưa tin về vụ bắt giữ 6 thành viên nhà nước Hồi giáo IS, trong đó có 2 người Malaysia. Trong thập kỷ qua, hàng chục công dân Malaysia đã ra nước ngoài để tham gia hàng ngũ IS ở Syria cùng các nước khác. Một số đã được phép quay về Malaysia dưới các điều kiện của chính quyền. Tuy vậy, không rõ còn bao nhiêu người vẫn tham gia các phong trào cực đoan ở nước ngoài. Hôm 28 tháng 8, Taliban cho biết đang trong quá trình thành lập một nội các mới, trong khi Mỹ sắp hoàn tất sơ tán công dân sau vụ nổ bom kinh hoàng ở sân bay Kabul. Lực lượng này hy vọng dưới sự điều hành của chính quyền mới, đồng tiền Afghani sẽ dần cải thiện giá trị và kinh tế sớm ổn định. Phát ngôn viên của Taliban Zabihullah Mujahid cho biết quân đội Mỹ đang dần kết thúc sứ mệnh sơ tán công dân, cũng như những người Afghanistan dễ bị tổn thương và rút quân khỏi sân bay Kabul trước thời hạn ngày 31 tháng 8 mà Tổng thống Joe Biden đã đề ra.
Ông Mujahid lên án vụ trả đũa bằng máy bay không người lái của Hoa Kỳ trong đêm nhằm vào các chiến binh nhà nước Hồi giáo hôm 26 tháng 8 và gọi đây là cuộc tấn công nhằm vào lãnh thổ Afghanistan. Tuy nhiên, ông vẫn kêu gọi Mỹ và các quốc gia phương Tây sớm hoàn tất quá trình rút quân và duy trì quan hệ ngoại giao với Afghanistan. Hiện thời điểm chính xác của việc thành lập nội các mới vẫn chưa rõ ràng. Ông Mujahid nói với Reuters rằng họ sẽ cần thời gian khoảng 1 hoặc 2 tuần để sắp xếp bộ máy, đồng thời cho biết việc phụ nữ có được đưa vào nội các mới hay không sẽ do lãnh đạo quyết định và ông chưa rõ ý định của những người đứng đầu. Hiện Kabul đang rơi vào cuộc khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng do đồng tiền lao dốc và giá lương thực tăng cao, trong đó các ngân hàng vẫn đóng cửa sau khi thủ đô rơi vào tay lực lượng phiến quân. Hôm 27 tháng 8, Taliban tuyên bố đã ra lệnh cho các ngân hàng mở cửa trở lại với giới hạn rút tiền hàng tuần là 200 hoặc 20.000 đô la Afghani. Ông Mujahid cho biết chính quyền mới đã hoàn tất việc bổ nhiệm các quan chức điều hành những tổ chức quan trọng gồm Bộ Giáo dục, Bộ Y tế và Ngân hàng Trung ương. Trong đó, Liên Hợp Quốc cảnh báo rằng Afghanistan phải đối mặt với một thảm họa nhân đạo khi hạn hán khắc nghiệt đang trải rộng trên nhiều khu vực của đất nước này. Nền kinh tế sụp đổ sau 4 thập kỷ chiến tranh này cũng phải chống chọi với việc mất đi hàng tỷ đô la viện trợ nước ngoài sau khi các quốc gia phương Tây rút đại sứ quán khỏi Afghanistan. Ông Mujahid trấn an người dân rằng sự sụt giảm giá trị của đồng tiền Afghanis so với ngoại tệ chỉ là tạm thời do tình hình biến động trong nước. Mọi thứ sẽ sớm trở lại bình thường một khi hệ thống chính phủ bắt đầu hoạt động. Vào thứ Bảy 28 tháng 8, hàng trăm người đã tuần hành qua Toronto, Canada để phản đối việc Taliban tiếp quản Afghanistan và yêu cầu chính phủ Canada làm nhiều hơn nữa để giúp đỡ những người Afghanistan muốn rời đi nhưng vẫn bị mắc kẹt lại. Những người biểu tình tuần hành từ tòa thị chính, vẫy cờ Afghanistan, hô vang khẩu hiệu cho tự do của người dân Afghanistan, đồng thời kêu gọi Canada và các đồng minh đừng quên những người Afghanistan vẫn đang cố gắng di tản khỏi đất nước. Mỹ và các đồng minh đang gấp rút sơ tán càng nhiều người khỏi Afghanistan càng tốt trước thời hạn ngày 31 tháng 8. Tuy vậy, quyền tham mưu trưởng Bộ Quốc phòng Canada, tướng Wayne Eyre cho biết các lực lượng Canada tại Kabul đã kết thúc các nỗ lực sơ tán cho công dân của họ và người Afghanistan vào thứ Năm 26 tháng 8. Ông cho biết Canada đã sơ tán hoặc tạo điều kiện thuận lợi cho việc sơ tán khoảng 3.700 công dân Canada và Afghanistan. Nhưng những người biểu tình ở Toronto muốn những cuộc sơ tán đó tiếp tục. Họ nói rằng thời hạn không đủ thời gian để giúp tất cả những người gặp khó khăn. Hôm 28 tháng 8, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cũng đã tham dự hội nghị quốc tế do Iraq đăng cai tổ chức tại Baghdad để cùng các nhà lãnh đạo chính quốc gia Trung Đông tìm kiếm giải pháp loại bỏ mối đe dọa từ nhóm chiến binh nhà nước Hồi giáo ISIS. Hội nghị diễn ra 2 ngày sau vụ đánh bom liều chết đẫm máu ở thủ đô Kabul của Afghanistan. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron khẳng định nhóm ISIS là một mối nguy lớn mà các quốc gia không nên chủ quan. Ngoài ra, các bên cũng nhất trí về việc tăng cường hợp tác hỗ trợ giúp Iraq xây dựng lại nền kinh tế trong bối cảnh nhiều cơ sở hạ tầng của nước này đã bị phá hủy trong cuộc chiến chống lại nhóm nhà nước Hồi giáo. Đáng chú ý là Ngoại trưởng Saudi Arabia cũng tham gia hội nghị khi hai nước đã cắt đứt quan hệ ngoại giao cách đây 5 năm. Iraq dường như đang cố gắng tăng cường sự hiện diện của mình trong khu vực bằng cách cải thiện mối quan hệ với cả các bên đối lập. Ở một diễn biến khác, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết đặc phái viên hạt nhân của nước này Nok Kyo-dok đã lên đường đến Hoa Kỳ vào hôm 29 tháng 8 để đàm phán về giải pháp nối lại đối thoại với Triều Tiên. Chuyến đi 4 ngày của ông Nok Kyo-dok đến Washington diễn ra sau chuyến thăm của người đồng cấp Mỹ Sean Kim tới Seoul vào tuần trước. Trong đó, hai bên đã thảo luận về viện trợ nhân đạo cho Bình Nhưỡng trong bối cảnh căng thẳng ngày càng leo thang do Triều Tiên phản đối gay gắt các cuộc tập trận quân sự giữa hai nước Mỹ-Hàn. Theo Bộ Ngoại giao Hàn Quốc, trong khuôn khổ chuyến thăm, ông Nok dự kiến sẽ có cuộc hội đàm với các quan chức trong Bộ Ngoại giao, Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng để nối tiếp những kế hoạch từ cuộc thảo luận giữa ông và người đồng cấp Mỹ ở Seoul. Triều Tiên luôn coi cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn là minh chứng cho chính sách thù địch của Washington đối với Bình Nhưỡng và luôn cảnh báo về một cuộc khủng hoảng an ninh nghiêm trọng. Dù phía Bắc Hàn không đưa ra bất kỳ động thái đáp trả nào trong suốt cuộc tập trận, nhưng nước này cũng dứt khoát thực hiện chiến tranh lạnh khi không còn duy trì đường dây liên lạc liên triều. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!